Hello, hello, em chào các bác nha. Ở clip hôm nay em sẽ hướng dẫn cho các bác cách khắc phục tiếng kêu của cái yên này nha các bác. Đây, yên xe Exciter 150 ấy, nó hay thường bị kêu cạch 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 này các bác. Khi mà mình đi một mình ấy thì đi qua các cái chỗ ổ gà rằn thì nó cứ kêu cạch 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 cạch, nghe rất là ghét nha các bác. Ok, thì hôm nay em sẽ hướng dẫn cho các bác cách khắc phục chỉ với 2.000 đồng. Ok, thì để khắc phục được thì các bác chuẩn bị cho em một lọ keo 502 nha các bác, và 4 cái lông đèn cao su. Thì ở đây có con dày, hai con dày nha các bác, và hai con mỏng. Ok, thì để thực hiện được thì các bác dính nó vào đây cho em. Đây nha các bác, 4 cái trụ này thì các bác dính mỗi con mỗi cái nha. Và các bác lưu ý cho em, hai con dày thì các bác dính ở đường dưới đây này, hai con dày thì các bác dính hai đường dưới đây, và hai con mỏng các bác dính ở đường trên. Đây này, mỏng đây, mỏng này, và ở dưới đây là dày này, dày nha các bác. Ok, đây độ dày của nó như thế này này các bác này. Đây là một con dày và một con mỏng nha các bác. Đấy, thì cái con, nếu các bác mà không tìm được con mỏng thì các bác có thể cắt đôi cái con dày ra cũng được, là ra thành hai con mỏng nha các bác. Ok, thì cái này mua ở đâu các bác? Ra các cái quán mà hay bán ốc yếc ấy, mà bán hoặc là các cái quán sửa xe máy hay là hay có này. Ok, bây giờ em sẽ dính cho các bác xem nha. Chúng ta sẽ thử đặt xuống đây xem trước nó còn kêu không nha các bác. Đấy, đây đã hết kêu rồi các bác. Các bác thấy hết kêu chưa? Đấy, hết kêu rồi nha các bác, không còn tiếng kêu cạch cạch giống lúc đầu nữa. Đấy, rất là ok nha các bác. Rồi bây giờ em sẽ gắn lên và test lại một lần nữa cho các bác xem. Ok, thì các bác sẽ dán từ hai con này trước. Hai con này là hai con mỏng nha các bác. Các bác cho keo vào cho nó đều vào nha, dán cho nó chắc chắn vào các bạn. Em thấy hầu như xe nào nó cũng kêu nha các bác. Bạn em nó cũng bảo là bị kêu các bạn. Các bác dán, các bác dí một lúc cho nó ăn keo đã nha. Ok, bác cẩn thận không nó dính vào tay. Ok, các bác nhớ là ở dưới đây là hai cái dày nha các bác, hai cái lồng đèn dày, và ở trên đây là hai cái mỏng.
Xong rồi các bác ạ. Các bác để cho keo nó dính khoảng 1-2 phút nha các bác. Ok. Đấy. Bây giờ các bác thử test xem. Đấy, hết keo luôn nha các bác. Đây, không còn keo nữa nha. Đấy. Hết keo luôn. Đấy. Rất là ok. Thôi em tạm dừng clip tại đây nha các bác. Chúc các bác thành công nha. Nếu các bác thấy hay thì cho em xin một like, một đăng ký kênh để ủng hộ nha. Hẹn các bác ở video tiếp theo của em. Bye bye.